Gậu hết rồi. Đây đây.
tiêu không có. Dầu nóng lâu lắm. Còn quá không nổi nữa. Nóng quá. Rồi mới được ướp già hết. Trời nó nóng. Có chút tiêu, chút ngọt rồi ngon. Cái gì cũng hết.
Kiểu ngày làm sao mình đổ ba có kia em dốc em dốc hết ba cây bông cái gì nó buông cỏ dữ vậy quen đó là quen cỏ thích lắm cái con cua
đến này được. Mấy đứa này ngon.
cây ba cây cũng lớn như vậy. Sầu nữa. Chù thì khó ở trên này. Mẹ mày. Giờ tôi tí người mấy trăm ốc đi ra không ai đi mà không ai đi chợ nó chết ngoại luôn. Mình thì cái đó, để tôi bán ngay cho nó đầu chứ.
gì nó cũng khổ đi bên mấy cái đất. Khổ dữ vậy. Chịu khổ mai mốt chịu cực bù quá. Nhưng mà từ xuống anh luôn, không có. Ông hám vô nè. Mua đây mua Lấy hai con hai trái đi. hả? Lấy con hai trái đi, con hai. Con bắp không được luôn. Đúng rồi đâu anh, đúng rồi đâu hiểu được. Những cái này là nhất. Cảm ơn. Vô đây đi. Để nó lấy cho. Đây đây miếng lụa đây nữa. Miếng lấy cái này ở đây. Ông đưa con trái chiếc vậy. Đâu yên thế mày yên thế. Ông đem đồ chung. Phải bùn vậy đúng không? Mua đây, mua đây. Ngon không? Hả? Một muối rồi kìa. Ngon ghê ha. Một muối rồi. Bắp đi. Ngồi đây, bà gọi ơi. Bắp Bắp đi ngon đó này. Không có răng hả? Không có răng là cạy ra mâm cho tôi cũng cạy ra. Chưa mọc cái này đây nè. Bà còn mọc rồi mua 2 cái. Bắp em nha. Đừng biết là cháu. Hai bánh bắp nè. 10.000. Không có răng mua xương heo. Mua đi em. Anh mua đi. Để thấy cho 4 cái đi. Mua đi mà. Vâng, ông hai. Có vạch. Đều hết. Hết điều mà. Bắp ngọn cặp rột. Heo béo tặng lông. Không gì đâu. Cái đó còn gì đó? Để chuột. Ôi, những cái 70 đâu? Bà lực ký. Bắp đi, mua bắp nấu đi. Đây, bắp ngọt lắm. Ngọt tận đọt. Ê, mày tao bỏ mua cái cây gì ăn cái bè vậy? Bỏ mua cái cây của bé rồi. Hả? Em trai. Ai chậu phá? Mặt trời mặt đất. Chứ ở nhà với vợ biết ngày nào cho khâu. Vợ đi lên tu mộ rồi kiếm. Rồi. Rồi cảm ơn con. Dạ trong. Hả? Con lấy 5 cái 20. Ừ cũng được. Không sao hết. Mai mốt bán mát lại bù. Đúng không? Bữa nào mưa gió. Rồi cảm ơn nhiều. Xách Xách cái quần đi bánh không 2 triệu ra không 1 mất điêu của quần. Nấu đi, bác nấu đi. Có một bén vậy chứ.
đi bắp nấu con đi. Bán 5.000 cái. Một lắm. Đừng có đến bà chị. Còn 4 cái hả? Ừ. Cô cái bọc tiền. 4 cái lấy luôn. Nhiêu tiền rồi? Ôi đủ. Ôi cảm ơn. Ui, khỏe quá. Em rất đi rất đó. Nó bị gì vậy? Lo bị khác đi. Cảm ơn. Ở bán về sao nha.